có một cây ớt trồng ở trong cái chậu, và đất ở đây nó thiếu nên là, nhưng mà lại nó không không thích hợp để trồng mấy loại cây hoa màu gì, nên là mình trồng trong chậu, nó cũng được mới trái mọi người. Đây có con cào cào này, cào cào nó lại nó ăn lá ớt. Thiếu đất nên là chứ cũng không có phân bón nữa nên là lá nó thì vàng lá này. Ở đây là nó có khoảng 4 năm gốc. Có một cái cây này nó xanh tốt hơn.